Venezuela, đất nước từng được mệnh danh là thiên đường dầu mỏ của thế giới, nơi người dân sống sung túc, giàu có, nhưng chỉ trong vài thập kỷ đã rơi vào cảnh nghèo khó, hỗn loạn và ngập trong nợ nần. Bạn có biết được rằng Venezuela sở hữu trữ lượng dầu mỏ lớn nhất thế giới, nằm ở những vùng rất đặc biệt về địa lý. Nhưng chính những điều này lại trở thành lời nguyền. Hơn nữa, họ còn nợ một số tiền khổng lồ, hàng trăm tỷ đô la cho rất nhiều nước, trong đó có những cái tên bất ngờ. Và thú vị hơn, Việt Nam, quê hương của chúng ta, cũng từng có dự án trong ngành dầu mỏ của Venezuela. Để hiểu tại sao Venezuela từng là một trong những nước giàu nhất Mỹ Latin, chúng ta phải bắt đầu từ địa lý. Họ nằm ở phía bắc của Nam Mỹ, giáp biển Caribe, với đường bờ biển dài khoảng gần 3.000 km, tạo điều kiện lý tưởng để xuất khẩu dầu mỏ sang những thị trường lớn trên thế giới, trong đó có Mỹ. Nhưng điều làm Venezuela thực sự đặc biệt là những mỏ dầu khổng lồ nằm ở 4 khu vực địa lý chính. Đầu tiên là lưu vực được gọi là Maracaibo, nằm ở phía tây bắc, quanh một cái hồ cùng tên là hồ Maracaibo. Hồ này lại là một trong những hồ lớn nhất ở Nam Mỹ. Cách đây hơn 100 năm, một giếng dầu ở đây đã phun trào, đánh dấu bước ngoặt, đưa Venezuela trở thành nước xuất khẩu dầu lớn nhất thế giới ngay từ những năm 1920. Hồ này không chỉ có trữ lượng dầu dồi dào mà còn gần cảng biển, vận chuyển rất dễ dàng. Khi Venezuela bắt đầu biết đến dầu mỏ và xuất khẩu rất nhiều dầu mỏ, thì những nước Ả Rập lúc bấy giờ vẫn còn đang đi mò ngọc trai. Tiếp đó là khu vực vành đai Orinoco. Đây là kho báu lớn nhất, nằm ở phía đông của Venezuela, dọc theo sông Orinoco, với trữ lượng ước tính 300 tỷ thùng. Đây là mỏ dầu lớn bậc nhất trên thế giới. Tuy nhiên, dầu ở đây lại rất nặng, giống như nhựa đường, cần công nghệ phức tạp và hóa chất pha loãng để khai thác và tinh chế. Mà công nghệ này thì gần như chỉ có Mỹ sở hữu, thế nên Venezuela nhìn thấy dầu mà đôi khi không làm gì được. Tiếp đó là một số khu vực khác, khu vực thứ 3 và khu vực thứ 4 gọi tên Falcon và Barinas Apure. Nhờ những đặc điểm địa lý này, từ những năm 1920, tức là cách đây hơn 100 năm, Venezuela đã trở thành ông vua dầu mỏ. Đến những năm 1970, khi giá dầu tăng vọt sau cú sốc việc các nước Ả Rập cắt giảm nguồn cung, thì Venezuela đã ngồi trên đống vàng. Dầu mỏ thường chiếm hơn 90% kim ngạch xuất khẩu của cả nước. Tiền chảy về như suối, giúp Venezuela trở thành quốc gia có GDP bình quân đầu người thuộc vào loại cao nhất khu vực Mỹ Latin, ngang ngửa với những nước phát triển như là Ireland hay Tây Đức vào cuối những năm 1950. Đến những năm 1970 thì Venezuela đã đạt thu nhập bình quân đầu người khoảng 10.000 đô, với giá hiện hành khi đó thuộc vào hàng cao nhất Mỹ Latin, thậm chí còn vượt qua cả Tây Ban Nha hay là Bồ Đào Nha vào thời điểm ấy. Người dân có cảm giác như sống ở một nước Mỹ thu nhỏ, đồng đô la mạnh, hàng hóa nhập khẩu tràn lan, xe hơi Mỹ chạy đầy đường. Người giàu Venezuela mua sắm ở Miami đến mức nhiều người Mỹ gọi vui Miami là thành phố Venezuela thứ hai. Hãy nhìn sang Việt Nam lúc đó. Sau năm 1975, Việt Nam vừa thống nhất nhưng đất nước kiệt quệ vì chiến tranh. GDP bình quân đầu người chỉ khoảng 1 đến 200 đô vào cuối thập niên 1970. Tức là thấp đến cả 50 rồi đến cả 100 lần so với Venezuela, nói chung là thấp hơn rất nhiều. Việt Nam thì phải sống dựa vào viện trợ, tem phiếu, hàng hóa khan hiếm. Cùng lúc đó, người dân Venezuela bơm xăng rẻ hơn cả mua nước lọc. Họ có cảm giác như là sống ở trong những bộ phim Hollywood. Thủ đô Caracas được gọi là Paris của Nam Mỹ, với những tòa nhà chọc trời, trung tâm thương mại sang trọng và đường phố lúc nào cũng chật kín xe hơi. Người dân Venezuela đi Miami, đi New York, đi Paris để mua sắm du lịch giống như là đi chợ. Chính phủ dùng tiền từ dầu mỏ để xây dựng hệ thống phúc lợi, giáo dục miễn phí, bệnh viện hiện đại. Nhà nước trợ cấp thực phẩm, nhà ở, điện nước khiến người dân cảm thấy như đang sống ở một thiên đường. Lúc bấy giờ thì người dân Venezuela không chỉ giàu mà còn có tiếng nói lớn ở trên trường quốc tế. Họ là thành viên sáng lập của OPEC, ảnh hưởng mạnh đến giá dầu của toàn cầu. Những công ty dầu mỏ lớn trên thế giới phải đổ xô đến đây để khai thác. Ngoài dầu, Venezuela còn có những tài nguyên khác như là khí đốt tự nhiên, trữ lượng cũng thuộc top 10 thế giới, quặng sắt, vàng và đôi khi là cả thủy điện từ một cao nguyên gọi là cao nguyên Guyana. Nhưng dầu mỏ luôn là ngôi sao chính mang lại nguồn thu khổng lồ, đặc biệt những thời điểm giá dầu đạt đỉnh. Mặc dù địa lý mang lại tài nguyên dầu mỏ khổng lồ, nhưng nó cũng là nguyên nhân khiến Venezuela dễ bị tổn thương. Kinh tế nước này phụ thuộc gần như hoàn toàn vào dầu mỏ, chiếm 90 đến 95% kim ngạch xuất khẩu. Khi giá dầu giảm mạnh thì Venezuela đã rơi vào khủng hoảng. Hạ tầng dầu mỏ, đặc biệt là ở những khu vực khai thác chính bắt đầu xuống cấp. Các đường ống, các nhà máy theo thời gian đã không được bảo trì.
Dầu siêu nặng ở Orinoco cần công nghệ tiên tiến và hóa chất pha loãng nhập khẩu, nhưng Venezuela không đủ đầu tư để mà duy trì. Khi giá dầu giảm, họ không có ngành nào khác như là nông nghiệp hay công nghiệp để bù đắp. Khi ông Hugo Chavez lên nắm quyền vào cuối những năm 1990 với lời hứa dùng tiền từ dầu mỏ để xóa nghèo khó, ông đã quốc hữu hóa ngành dầu mỏ, biến công ty dầu quốc gia trở thành cỗ máy in tiền cho những chương trình xã hội. Những chương trình này xây trường học, bệnh viện, trợ cấp cho người nghèo, đưa Venezuela trở lại thời kỳ sung túc, nhưng cái giá phải trả là gì? Quốc hữu hóa có nghĩa là đưa những công ty của nước ngoài rời khỏi Venezuela và biến đó thành tài sản của Venezuela, thay thế những công ty nước ngoài bằng những người thân tín. Kết quả, sản lượng dầu bị giảm bởi vì họ không có kinh nghiệm để mà sản xuất. Đặc biệt, các mỏ dầu nặng ở Orinoco gần như bị bỏ hoang vì cái này thì chỉ có nước ngoài mới đầu tư được công nghệ và có đủ mọi thứ mà khai thác. Khi ông Maduro lên nắm quyền, mọi thứ càng tệ hơn, giá dầu sụp đổ, Venezuela vốn phụ thuộc vào dầu, mất đi nguồn thu chính, siêu lạm phát bùng nổ, đồng tiền Bolivar trở nên vô giá trị, người dân phải mang cả bao tải tiền để mua một ổ bánh mì. Lạm phát khiến cho giấy vệ sinh cũng khan hiếm tại Venezuela, siêu thị trống rỗng và thuốc men thì khan hiếm. Vậy, đến lúc này, Venezuela đang như thế nào? Họ đang nợ ai và nợ bao nhiêu tiền? Venezuela đã phải vay nợ rất nhiều tiền để duy trì chi tiêu trong thời kỳ khủng hoảng dầu mỏ. Theo những con số mới nhất mình tìm được, đến năm 2023, tổng nợ công được ước tính lên tới 154 tỷ đô la Mỹ, tương ứng với gần 150% của GDP, con số từ Quỹ tiền tệ quốc tế IMF. Tức là nước này phải mất 1 năm rưỡi làm việc mà không ăn tiêu gì thì mới trả được nợ. Theo một số nguồn khác, ví dụ như là Viện Tài chính Quốc tế, họ cho rằng thậm chí nợ công có thể cao hơn, lên đến gần 200% của GDP. Vậy đâu là chủ nợ lớn nhất của Venezuela? Trung Quốc chính là chủ nợ lớn nhất với khoảng hơn 10 tỷ đô la Mỹ tính đến năm 2024. Trước đó khoảng một thập kỷ thì Venezuela cũng đã nợ tổng cộng hàng chục tỷ đô từ Trung Quốc thông qua những khoản vay đầu tư, những khoản đổi dầu. Trung Quốc cũng có những dự án đầu tư vào dầu mỏ ở Orinoco và cho Venezuela vay ưu đãi, nhưng sản lượng dầu giảm khiến Venezuela bây giờ trở thành một con nợ khó đòi của Trung Quốc. Sau Trung Quốc là Nga, Venezuela nợ Nga khoảng 3 đến 4 tỷ đô, chủ yếu thông qua những dự án vay từ các công ty khí đốt của Nga. Nga cũng đầu tư vào các mỏ dầu ở Orinoco, nhưng quan hệ này bị ảnh hưởng bởi những lệnh trừng phạt quốc tế. Ngoài hai chủ nợ lớn nhất này, Venezuela cũng nợ những quốc gia khác như là Brazil, Ấn Độ và một số nước ở khu vực Mỹ Latin, nhưng con số cụ thể to nhỏ như thế nào thì không được công bố chi tiết. Tổng cộng nợ công của Venezuela là một mạng lưới phức tạp, bao gồm có nợ chính phủ, nợ từ công ty dầu khí quốc gia của họ và những khoản vay khác. Và bạn có biết được rằng Việt Nam cũng đã từng đầu tư vào Venezuela. Cách đây hơn chục năm, quãng năm 2012, Petro Việt Nam, Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam đã hợp tác với Tập đoàn Dầu khí của Venezuela để thành lập liên doanh Petro Macario ở Lô Junín 2 thuộc vành đai Orinoco, vành đai nhiều dầu mỏ bậc nhất của Venezuela. Lô này có trữ lượng ước tính là 36,6 tỷ thùng dầu và liên doanh này bắt đầu khai thác với sản lượng 50.000 thùng một ngày, kế hoạch tăng lên 200.000 thùng một ngày vào năm 2015. Tuy nhiên, liên doanh đã gặp nhiều khó khăn, những lệnh trừng phạt của Mỹ hạn chế xuất khẩu dầu mỏ, rồi là hạ tầng ở Orinoco xuống cấp, rồi công ty dầu khí Venezuela thiếu vốn để đầu tư. Petro Việt Nam đã đầu tư khá nhiều tiền nhưng lợi nhuận không được như mong đợi do sản lượng dầu giảm và rủi ro chính trị. Dù vậy, sự tham gia của Việt Nam cho thấy tiềm năng hợp tác quốc tế, nhưng nó cũng là bài học về rủi ro khi đầu tư vào một quốc gia bất ổn. Đó là câu chuyện của Việt Nam, còn nhìn ở một bức tranh rộng hơn. Ngoài quản lý yếu kém và tham nhũng, những lệnh trừng phạt của Mỹ từ năm 2014 càng làm Venezuela khốn đốn. Mỹ đã cấm nhập dầu của công ty dầu khí quốc gia Venezuela, đóng băng một số tài khoản chính phủ và hạn chế vay nợ quốc tế. Điều này khiến Venezuela không thể trả nợ hay nhập khẩu hàng hóa. Ông Maduro đã đổ lỗi cho trừng phạt, nhưng thực tế, ông và cả người tiền nhiệm của ông là ông Chavez đã khiến cho ngành dầu mỏ trước đó đã không thể duy trì tốt qua việc quốc hữu hóa và quản lý không ổn. Khủng hoảng dầu mỏ, tức là khủng hoảng về mặt tài chính, lại dẫn đến thảm họa nhân đạo. Hệ thống y tế sụp đổ và các bệnh đã bùng phát. Hơn 7 triệu người, tức khoảng 1/4 dân số Venezuela đã rời bỏ đất nước từ năm 2015, tạo ra cuộc khủng hoảng di cư lớn bậc nhất trong khu vực. Người ta chạy sang Brazil, Colombia, Peru, mang theo những câu chuyện không vui về cuộc sống ở Venezuela. Như vậy, câu chuyện Venezuela cho thấy địa lý có thể là phước lành, nhưng địa lý cũng là lời nguyền. Vị trí chiến lược và trữ lượng dầu mỏ khổng lồ ở Maracaibo và Orinoco đưa Venezuela lên đỉnh cao,
Nhưng sự phụ thuộc vào dầu mỏ khiến họ dễ bị tổn thương khi mà giá dầu sụp đổ. Khai thác dầu nặng ở Orinoco đòi hỏi công nghệ cao và đầu tư lớn mà Venezuela không duy trì được do những chính sách sai lầm. Nợ hơn 150 tỷ đô của Venezuela là một trong những gánh nặng lớn nhất thế giới nếu so với GDP của một quốc gia. Và họ là ví dụ điển hình của lời nguyền tài nguyên. Khi giá dầu giảm, họ không có ngành nào khác để bù đắp. Tính đến nay, Venezuela vẫn chìm trong khủng hoảng. Câu chuyện này là lời cảnh tỉnh cho tất cả các quốc gia khác trên thế giới. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.